Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 108, sau khi Vương Lâm được Thiên Vận Tử truyền cho sát lục tiên quyết, anh ấy đã ngay lập tức tìm một nơi để tu luyện. Trải qua thời gian, Vương Lâm rốt cuộc cũng thành thạo lý thuyết, anh ấy lập tức tìm kiếm một nơi có thể thực hành, bởi vì sát lục tiên quyết cần phải chiến đấu sinh tử nhiều thì mới có thể đại thành. Chính vì thế mà không lâu sau, Vương Lâm bây giờ đã tới Linh Nhạc Quốc. Rất nhanh, vừa khi anh ấy đi tới thì một lão nhân vấn đỉnh đã tới chấp quyền nói: "Lão phu Thiên Nhai ra mắt sứ giả đại nhân." Nghe vậy, Vương Lâm cũng chấp quyền đáp: "Làm phiền rồi, sứ giả đại nhân không phải tới để khiển trách lão phu thì tìm ta có chuyện gì? Địa tinh này có nơi nào có yêu thú tụ tập không?" Nơi mà yêu thú tụ tập thì địa tinh có 3 chỗ, toàn bộ đều ở bên trong ngọc giản này, sứ giả đại nhân nhìn qua là biết. Tiếp nhận ngọc giản, thần thức của Vương Lâm đảo qua, hướng về phía lão già gật đầu một cái, không nói thêm nữa, trực tiếp hóa thành một đạo tàn ảnh biến mất tại chỗ. Chớp mắt, Vương Lâm đã ở tại một khu rừng hoang vắng vô cùng quỷ dị, nơi đây tập trung rất nhiều yêu thú, nơi đây chính là địa ma yêu giới. Nhìn qua nơi này một lượt, ngay sau đó, anh ấy định ra tay thì bất ngờ phía xa có mấy thân ảnh từ xa phóng tới. Thấy vậy, Vương Lâm thân mình đã nhoáng lên rồi biến mất. Phía xa, mấy người kia nhìn thấy bóng dáng vừa lóe lên thì giật mình tưởng là hoa mắt. Đến đây, một tên thanh âm vang lên nói: "Đại sư huynh, vừa rồi hình như ta nhìn thấy một người tiến nhập vào nơi đây. Đây không phải cấm địa, có người tới cũng là bình thường, chúng ta ở đây chờ sư bá. Quách huynh đúng là đệ tử Đại La Kiếm Tông, tông môn số 1, khí phách cũng hơn người. Thiên Cầm cô nương, người yên tâm, rượu kim quả ta sẽ để lại cho cô một quả, cũng đủ để ngươi mang về cho sư môn." Phía xa, nghe thấy rượu kim quả, Vương Lâm trong mắt liền lóe lên hàn quang lẩm bẩm: "Đại La Kiếm Tông, thú vị, đúng lúc có thể tìm ra được tung tích của Chu Giật tiền bối, chỉ là không biết rượu kim quả này là vật như thế nào." Suy nghĩ anh ấy vừa chấm dứt thì ở phía xa, đột nhiên có mấy đạo thân ảnh đã bay tới, trong đó có một hóa thần và 2 gã anh biến sơ kỳ. Mấy người này vừa tới, họ lập tức nhìn mấy tên đệ tử cấp bậc thấp hơn hỏi: "Rượu kim quả là do ngươi phát hiện phải không?" "Đúng vậy, ta phát hiện ra có 100 quả rượu kim nhưng lại có yêu thú thủ hộ nên ta không lấy được. Nếu tìm được, ta sẽ cho ngươi một quả, dẫn đường." Dứt lời, tất cả động thân, đoàn người của Đại La Kiếm Tông cũng đi vào địa ma bắc giới, xung nhập vào trong đám sương mù mỏng manh, dần mất đi bóng dáng. Thấy vậy, Vương Lâm cũng liền bám theo phía sau, thế nhưng đang đi, Vương Lâm lại vô tình gặp một con tiểu thú lao tới tấn công. Đáng tiếc cho nó, chỉ hành động nhẹ nhàng, Vương Lâm đã khiến tiểu thú bỏ mạng. Sau đó, từ trong cơ thể kia dần rỉ ra một ít vụn khí, nhìn nó, Vương Lâm lẩm bẩm: "Sát lục tiên quyết ở trong sinh tử thu hồi sinh lực, không biết nó có phải là sinh lực hay không?" Lời vừa dứt, Vương Lâm lại tiếp tục phóng đi đuổi theo mấy tên kia. Vừa phi hành, anh ấy vừa lặng lẽ nghe xem đám người kia bàn bạc để biết được hiệu quả của rượu kim quả. Đồng thời vừa đi, anh ấy cũng vừa triển khai sát lục tiên quyết để liệp sát hung thú. Bất chợt, từ trong đó, anh ấy thu được một con buôn ngưu thú tivi. Vừa khi con hung thú kia ngã xuống thì ngay lập tức, văn thú đã liền từ trong người Vương Lâm bay ra, rồi lao tới và dùng cái vỏ nhọn chích vào con thú kia, hấp thu toàn bộ tinh hoa của nó. Nhận ra vấn đề, Vương Lâm mỉm cười. Dọc đường đi, anh ấy liên tục triển khai sát lục tiên quyết vô thanh vô tức, lấy mạng rất nhiều hung thú. Phía sau, văn thú được một bữa đánh chén no nê. Một hồi lâu sau, một người một mũi mới dừng lại. Nhìn về phía trước, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Tìm được rượu kim quả rồi sao?" Lời anh ấy vừa dứt thì hồn phách văn thú đột nhiên ly thể rồi bay đi dò xét. Phía xa, đám người kia đã cảm nhận được nơi đây có điều gì đó kỳ lạ. Dường như bọn họ đã cảm nhận được sự xuất hiện của hoang thú, thế nhưng bọn chúng đâu biết đó chỉ là hồn phách văn thú mà thôi. Bởi vậy mà vừa đi, bọn chúng vừa lo sợ, từng tiếng xì xào bàn tán cũng không ngừng vang lên, thậm chí trong lúc đó còn có tên sợ quá muốn quay đầu. Thế nhưng, trước sự mời gọi của đám người đi cùng, mấy tên này cuối cùng vẫn tiếp tục tiến vào sâu bên trong khu rừng u ám quỷ dị kia. Đợi đoàn người Đại La Kiếm Tông rời đi, bóng dáng của Vương Lâm ngồi trên văn thú mới vô thanh vô tức xuất hiện bám theo sau. Còn phía xa kia, đang đi, một nữ tử trong đoàn đột nhiên lên tiếng nói: "2 tháng trước, sư môn vạn bối phát hiện rượu kim quả ở trong này." Nghe vậy, ánh mắt mọi người lập tức nhìn theo hướng nàng chỉ. Sau đó, 2 vị trưởng lão Đại La Kiếm Tông tay phải bấm quyết, trực tiếp ấn vào hư không phía trước một cái. Một mũi khoan hiện ra, lập tức phá tan cỏ cây, tạo ra một thông đạo thẳng tắp, cuối cùng dừng lại ở một cái cây cổ thụ to lớn trước mắt. Nhìn nó, một người vội vàng hô lớn nói: "Rượu kim quả, quả thực là rượu kim quả." Lời vừa dứt, đám người kia hai mắt trở nên sáng ngời, không chậm trễ, bọn họ liền bay tới cái cây kia. Thế nhưng, khi lại gần, một vài người liền phát hiện ra trên cây có điểm kỳ lạ, đó chính là những đôi mắt đang nhìn ra. Giật mình, một người nhận ra đó là Cửu Lê Trùng. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Cửu Lê Trùng thủ hộ cũng không có gì là lạ, chẳng qua để đối phó với nó cần phải có dược dẫn." Dứt lời, lão nhìn sang bên cạnh mấy tên tu vi thấp hơn với vẻ mặt tà dị. Cùng lúc đó phía xa, Vương Lâm nhìn thấy cái cây kia thì lẩm bẩm nói: "Kia chính là kim linh căn, tại sao bọn chúng lại gọi là rượu kim quả?" Đồng thời vào lúc đó ở bên cạnh, văn thú nó lại kích động vô cùng, trong mắt lộ ra vẻ thèm khát. Nhìn nó, Vương Lâm khẽ lẩm bẩm: "Vật này đối với văn thú có tác dụng đặc thù nào chăng?"
Còn phía xa kia, quả đúng như dự liệu, một tên trưởng lão đã ra tay với một tên đệ tử, lấy hắn làm vật dẫn, thân thể bị ném vào cái cây để dụ đám cửu phệ trùng đi ra. Cũng vì vậy mà tích tắc sau, một tiếng hét vang lên, thân thể của một tên đã liền bị cửu trùng vây lấy và cắn xé. Còn phía xa, mấy tên kia thấy phệ trùng đã bị thu hút thì liền vui vẻ nói: "Cấm pháp thần thông của Thạch huynh rất thích hợp với nơi này, hai người chúng ta đi lấy rượu kim quả." Nghe vậy, một tên cười khoái chí liền thi triển cấm pháp, nhất thời nó liền tạo thành một tấm lưới vây nhốt đám cửu trùng đang cắn xé thân thể gã tu sĩ kia lại. Đến đây, không còn nguy hiểm, đám người kia lập tức phóng người đến cái cây muốn thu lấy đồ tốt. Thế nhưng, ngay khi bọn họ đến gần cái cây kia thì bất chợt từ đâu một luồng sát ý lạnh như băng lan tràn, cảm nhận nguy hiểm, một tên run rẩy quát: "Vị đạo hữu nào tới đây, đừng giả thân giả quỷ nữa, tại hạ là Thạch Phương trưởng lão của Đại La Kiếm Tông, mong đạo hữu bước ra nói chuyện." Tuy nhiên, đáp lại, xung quanh vẫn không hề xuất hiện một bóng người nào. Thấy thế, một tên lập tức lấy ra pháp bảo là một cái gương liền chiếu rọi nơi này. Đáng tiếc, không trung chỉ vang lên một thanh âm quát: "Ánh sáng của đom đóm sao có thể so sánh với ánh trăng?" Lời vừa dứt, từng luồng khí sắc lệ bay ra. Chỉ trong nháy mắt, đám người kia đã có một tên lập tức ngã xuống. Tình huống xảy ra quá nhanh khiến bọn họ không kịp trở tay, từng tiếng la hét thất thanh vang vọng. Trong số đám người đó, có người kịp lấy ra pháp bảo, thế nhưng đáng tiếc, chưa kịp sử dụng, bọn họ đã tiêu đời. Cuối cùng, chỉ thấy Vương Lâm lạnh lùng xuất hiện. Thấy Vương Lâm, mấy tên tu vi thấp nhất kia vô cùng hoảng sợ, quỳ rạp xuống đất. Còn nam chính của chúng ta, bàn tay khẽ động, anh ấy liền điểm vào hư không, tức thì từ trong người mấy tên kia, một luồng khí xám đã liền bay ra rồi ngưng tụ lại. Dưới mặt đất, một người nhận ra Vương Lâm sợ hãi nói: "Thiên Vận Tông, Tử Hệ Lão Thất, Vương Lâm sao?" Nghe vậy, Vương Lâm thu tay phải lại, ánh mắt lạnh như băng nhìn tên đó quát: "Trả lời ta một vấn đề, ta cho các ngươi rời đi một người." "Vương Lâm, dù ngươi là anh biến trung kỳ, nhưng hôm nay chúng ta có hai anh biến sơ kỳ. Đến lúc đó, do cho bọn ta bỏ mạng ngươi cũng trọng thương, nửa tháng ta muốn xem ngươi có thể đến Đông Hải được không, nhận một đòn của ta đi." Dứt lời, một tên tu sĩ anh biến gầm lên, nháy mắt đã phóng công kích về phía Vương Lâm. Bên cạnh, một tên thấy vậy cũng liều mạng làm theo, công kích khủng bố trong nháy mắt cũng phóng ra. Thế vậy, thần sắc của Vương Lâm vẫn như thường, bàn tay chỉ lên trời cao, một chiêu đại tịch diệt chỉ đã liền từ trên trời cao phóng xuống. Bùm một tiếng, công kích của hai tên kia toàn bộ tan vỡ. Ngay sau đó, một cuộc giao chiến quyết liệt diễn ra. Đáng tiếc, mấy tên kia vẫn là chưa đủ so với Vương Lâm, bởi vậy mà sau một hồi giao chiến, dưới sự cường đại của mình, nam chính đã đánh bại hai tên anh biến sơ kỳ chỉ trong giây lát ngắn ngủi. Đến đây, bọn chúng mới biết sợ hãi, quỳ rạp xuống đất cầu xin nói: "Vương đạo hữu, nếu ngươi thả ta đi, ta có thể truyền thụ lại cho ngươi phương pháp đoạt xá siêu tốc này." Nói xong, Thạch Phương đưa tay phải vỗ ra sau một cái, lập tức một nam hai nữ phía sau, ngoại trừ Thiên Cầm, hai người còn lại thân mình đều lập tức chấn động bỏ mạng tại chỗ. Đến đây, trước những lời van xin của tên kia, Vương Lâm chỉ lạnh lùng hỏi: "Ngươi có biết 200 năm trước khi Kiếm Tôn Lăng Thiên Hậu từ tiên giới trở về, có xuất hiện điều gì kỳ lạ không?" "Ngươi nói, chẳng lẽ là kiếm hồn kia sao?" "Đúng vậy, nói ta nghe một chút." 200 năm trước, sau khi Kiếm Tôn đại nhân trở về thì bị một đạo kiếm hồn truy đuổi và giao chiến ác liệt. Sau đó kiếm hồn biến mất, kết quả như thế nào cũng không ai biết được. Đem phương pháp đoạt xá của ngươi nói ra đi, ghi chép thành ngọc giản cho ta. Ngươi phải đáp ứng thả ta đi, để xem ngọc giản của ngươi là thật hay giả đã. Nghe vậy, cái tên Thạch Phương không chút do dự xuất ra ngọc giản ném cho Vương Lâm. Vương Lâm đưa tay ra tiếp lấy, thần thức đảo qua. Thấy vậy, Thạch Phương lóe lên, thân mình khẽ động, nhanh chóng bay khỏi nơi này. Vương Lâm thấy vậy thì điểm ra phía trước một cái, lập tức một luồng khí xám vờn lao về phía đối thủ. Sợ hãi, tên kêu quát: "Vương Lâm, người vi phạm quy củ của người tu đạo." Lời hắn vừa dứt, khí xám kia đã chui vào trong cơ thể hắn, khiến tên này nổ tung. Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm sẽ còn làm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!